Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của OK. Trong video này thì mình sẽ sao test và đánh giá các con switch Aqua King V3. Đầu tiên thì chúng ta sẽ thực hiện sao test. Ok, vậy là các bạn đã nghe được sao test con switch này rồi. Thì con switch này mình thấy là một con switch khá là ổn. Mình thấy là một con switch âm khá là hay. Con switch này thì nó có thiên hướng âm hơi trầm một chút và nó dạng pop và creamy hơn. Như các bạn có thể thấy là bây giờ mình sẽ lắp một vài con switch khác để các bạn có thể so sánh âm của con của con Aqua King này so với những con switch khác. Con này là một con âm mình thấy là nó tạm gọi là nhỏ nhẹ, nó không quá ồn ào và nó không thuộc dạng clacky, cho nên là mình thấy là dùng một thời gian dài trong quá trình làm việc ấy, thì nó không bị ồn ào và nó không bị chói tai hoặc là không bị nhức đầu. Đây mình sẽ so sánh với một vài con switch khác để các bạn thấy được âm con này so với những con khác nó sẽ như thế nào. Ở đây thì mình sẽ có thêm 3 con switch khác và mình thấy thiên hướng âm của mấy con này nó cũng kiểu dạng trầm trầm như nhau. Đấy là con Durock Piano Palm này. Con này là con Gateron Cap Golden V2 này. Còn con này là con Kangwai V3. Này, đây các bạn có thể thấy là con phím này gasket và khá là flex. Nhìn thấy tận mắt luôn. Nút D thì sẽ là Durock Piano Palm, F thì là Cap Golden và nút G sẽ là Kangwai. Thì các bạn có thể so âm của các con này. Đây, Aqua King thì các bạn có thể thấy là âm nó vẫn nhỏ và trầm hơn so với con Durock Piano Palm này. Đây là Cap Golden này và đây là Kangwai V3. Đây là 4 con switch mà mình thấy là có trường phái âm khá là giống nhau. Đây, như ví dụ như các bạn có thể thấy là Durock Piano Palm và Cap Golden này, âm nó khá là na ná nhau đấy. Cap Golden thì đã được pre-loop rồi, cho nên là nó khá là mượt. Đây, sang Aqua King thì nó trầm hơn. Đây là Kang này, Kangwai này. Nói chung là đây là một trong 4 con switch mà mình thấy là cái trường âm nó dạng trầm, nó không quá, âm lượng nó không quá là to trong quá trình gõ và âm nó dạng kiểu hơi pop và creamy, cho nên là nghe âm nó khá là tròn và gọi là đầm tiếng. Thì nếu mà bạn nào thích âm dạng này thì có thể lựa chọn một trong 4 con này. Đây là 4 con switch mà mình thấy âm na ná nhau, cho nên là mình đã lắp trên cùng một cái dãy phím này để các bạn có thể so sánh âm. Về cơ bản âm thì nó cùng trường phái nhưng mà nó sẽ vẫn khác nhau một chút. Aqua King thì nó sẽ là gọi là nhỏ nhẹ nhất. Thì con này nếu mà bạn nào không muốn chơi hẳn dòng silent, bởi vì silent thì nó sẽ im lặng khá là im lặng ấy, thì con này nó sẽ ở trên silent này và nó không quá ồn ào. Còn Durock Piano Palm thì nó sẽ hơi cái âm nó hơi clacky một chút chứ không phải là dạng âm clacky. Cap Golden thì mình thấy là cũng
ở trên con kit này thôi nhá, thì thấy hai con Durock Pinopon và Cap Golden khá là tương tự nhau. Mình thấy là âm switch thì nó lại phụ thuộc vào kit khá là nhiều. Cùng những con switch này mà lắp trên các con kit khác thì âm nó lại khác nhau. Trên mình chỉ đưa ra so sánh khi mà lắp những con switch này trên con kit này thôi. Còn Kang thì ở đây mình thấy nó âm nó to hơn khá là nhiều và nó cũng dạng nổ hơn. Đây Aqua King đây. Và đây là Kang YV3. Gần như là nó cùng một trường âm nhưng thằng này Kang YV3 nó to màu hơn, còn Aqua King V3 thì nó khá là nhỏ nhẹ. Mình đã dùng con Aqua King V3 này khoảng hơn 2-3 tuần và mình thấy khá là ưng cái con Aqua King V3 này, bởi vì là âm thì nó cũng ở dạng vừa phải, nó không quá là ồn ào và âm nó khá là tròn trịa và đầm tiếng. Nói chung là Aqua King V3 là một con switch mình cũng recommend anh em có thể sử dụng. Con này là con Linear và đã được pre-loop rồi và khá là mượt mà. Có một vài thắc mắc của các bạn trong quá trình sử dụng Aqua King V3 đấy là con này nó bị kẹt, nhưng mà mình dùng một thời gian khá là dài và lắp phím thì cũng không gặp con switch nào bị kẹt cả. Và có một cái điều nữa đấy là anh em phân vân, đấy là cái stem của con Aqua King V3 nó có bị nhỏ khi mà lắp keycap không. Thì mình thấy là mình lắp bộ keycap này không hề bị lỏng cái keycap khi mà lắp nhé. Cả đây các bạn có thể thấy đây, mình nhấc lên và lung lay khá là nhiều và nó cũng không bị bong cái keycap ra này. Cho nên là có thể là tùy bộ keycap mà cái stem con Aqua King V3 này có bị lỏng hay không đấy. Nhưng với bộ này mình lắp thì đây nó khá là chặt và không gặp vấn đề gì cả. Có một điều nữa đấy là stem của con Aqua King V3 này thì mình thấy là góc bầu cũng khá là ít. Các bạn có thể thấy nha. Mình sẽ lắp cái đầu stem theo chiều ngang và theo chiều dọc đây, thì nó khá là chắc chắn. Con Aqua King V3 này thì mình thấy nó không hợp lắp stop lắm. Đây các bạn có thể nghe âm đây. Với cái thanh dài này thì đây mình đang lắp cả những cái thanh stop cũng là Aqua King V3, nhưng mà mình thấy âm khi mà lắp con Aqua King V3 vào các cái nút stop thì có vẻ âm nó không hay lắm. Còn ví dụ bạn nào mà muốn âm nó kiểu nhỏ nhỏ ấy, mà để cho nó đồng bộ với phím và nó không gây ồn ào trong quá trình sử dụng thì có thể lắp cũng được. Còn để mà lắp các cái hàng phím alpha để mà gõ ấy, thì là lắp full thì mình thấy rất là ok. Ok, vậy là video đánh giá con Aqua King V3 này xin phép được kết thúc ở đây. Cảm ơn bạn đã xem video này. Mình là GoAK. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.